start by intruding the lower incisor, and you can really intrude vertically, whereas doing this with braces is almost impossible. I mean, you have to do segmental, you have to use mini screw, it is very, very, very complicated. But with the liner, it's super easy. With the liner, it's a beginner case. Với cái này á, nếu mà mọi người làm mắc cài đó thì nó sẽ hơi phức tạp và mọi người rất là dễ cái tình trạng là làm gì ra ngoài, hoặc là mọi người sẽ phải giấu unit hoặc là những cơ học để gây phức tạp hơn. Nhưng mà còn với cái hình dáng cảm xúc á, thì nó rất là dễ, nó dành cho những người mà làm việc đầu tiên là đã làm nhiều rồi. Nên thật ra mọi người sẽ thấy được khi mà mình có thêm hai những cảm xúc cho phòng khám ấy, mình sẽ có rất là nhiều ưu điểm. Nếu như hôm qua nó sơn mọi người thấy những cái càng ba cái đường đó, thì bây giờ mọi người thấy những cái càng hai cái sau, thay vì mình nắm bắt cài thì mình sẽ mình chia ra, thì mình làm có thể làm hai cảm xúc trước, mình đúng nó trước, mình giải quyết việc không suy trước. So now is now, so if you do an Invisalign course, like a big Invisalign course, they are going to speak about it, but it's the last 2-3 years that it's really well known. Same, a case I posted, in fact, last week. It was for a dentist in Ho Chi Minh. He had a case, I told him, okay, we start with a liner, so we just did 6 months of a liner, solved the anterior frostbite. Very, very predictable. Đây là chỉ là một cái ca cho một cái bác sĩ khác của Hồ Chí Minh, và một cái ca ở ngoài Bắc cũng làm cho một cái Hồ Chí Minh. Nó là đúng là gì là đầu tiên luôn, rất là hiệu quả. So here, in fact, you can do with braces, not the issue. The point is, for it was high-end clinic, and they want to try to minimize the time with braces. So I say, okay, we start with the liner first, because if you in-house, it's kind of cheap. We did 2 series of 3 months, and now it's very easy just to put braces, do the leveling, and the case will be relatively short. Nó cái này thì giống như anh nói lúc nãy đó, mọi người có thể là làm cái này đầu tiên rất là đơn giản, nhưng mà mình giải quyết cái vấn đề trên sâu nước, sau đó thì lúc đó mình có thể gắn cài rồi, mình không có còn lo cái việc mà nó bị chìa ra ngoài nữa, thì nó mình đã giải quyết cái vấn đề speed rồi. Same case we did for the hospital for a cleft patient, they wanted to use a liner on this patient, and we started by doing the intrusion of upper lower, and the intrusion worked very, very well. Whereas you can do it with braces, but if you want moving this segment with braces, is really not on the. It's not that easy. With the liner, it's a beginner case. You just do on your setup, you intrude. You give the tray to the patient, and it will work. It just work very, very easy. Với lại mình thấy là những cái ca có phức tạp thì mình có thể mình làm nó hoặc những cái ca thì biết cho nó cái chéo phía trước sức đẹp. Then I discovered that in fact this teeth, it was also a patient with Dr. Viet. The patient was moving to Norway and he can come only every 4 months. And we wanted to correct the anterior crossbite. And in fact, correcting this crossbite with braces would be very easy. So you raise the bite, you put the braces and so on. With the liner, it's a little more complicated. Okay, but can be done. But it's more complicated than an intrusion. Okay? Cái này thì mình có thể là mình giải quyết cho bệnh nhân, như bệnh nhân mà biểu bệnh nhân này là 4 tháng có thể tới 1 tuần, thì mình có thể hoàn toàn giải quyết những cái gác chéo cho bệnh nhân mong muốn. Tuy nhiên là nó sẽ hơi phức tạp hơn so với việc là mình luôn đặt ở dưới, hơi phức tạp hơn. Với bác cài cái này cũng dễ, nhưng mà nếu mà 4 tháng bệnh nhân tới 1 lần thì sẽ hơi khó cho mình. So another anterior crossbite that I did now, I did for another clinic in Ho Chi Minh. Đó là những cái ca mà người ta chéo đằng trước, và những cái ca mà bị chen trúc đó thì hoàn toàn có thể làm được rất là dễ. So very easy. You can do it in-house, there is no trouble. You can do it also with Invisalign, but if you do this with Invisalign, I think you are going to have to charge 6,000. You are going to want to go for a big package. Whereas in-house, you can do it for really like relatively cheap and make more benefits than with Invisalign. Cái này nếu mà mình làm cái Invisalign chắc chắn là được rồi, nhưng mà nếu mà mình làm với lại hai cái công suất thì mình sẽ kiếm được nhiều, chi phí cho bệnh nhân hơn và kiếm được nhiều lợi nhuận hơn. If you want to start in-house, it's really what you have to look for at first. You look for the simple case.
Spacing with the liner is easy, the plastic is all around the teeth, so closing spacing is very easy. It's easier than doing protonation. And intruding, I told you already, intruding is very easy. Intruding is not difficult at all. So Những when cái này á, là khi mà mình nói là cái cơ học của mình là cơ học đẩy, nên thành ra với đặc biệt cái đi ra cái cưa á, là nó sẽ có thể khi mình làm những cái ở đây nó sẽ bao phủ hết xung quanh cái răng của mình. Nó rất là nhiều cái bề mặt để mà nó đẩy cái răng của mình, nó rất là đơn giản. so in fact, Giống như là miếng răng hoặc là nhúng răng cũng vậy, nó luôn luôn có những cái bề mặt để mà nó di chuyển cái này. if you have intrusion and space closure, it's very, very predictable. So this case, in fact, we did for a KOL for one of the clinic. And when I saw the case, I say, oh, we do with the liner, it will be done in 6 months. And this was done in 6 months. And we can use for doing marketing. Đó, những cái này thì có thể làm như KOL gì đó, là miễn phí mà họ marketing cho mình, đâu đó tầm 6 tháng thôi. Okay. Đóng khen thương thôi mình hơn, trên dưới là đóng khen thương lại hết trong vòng 6 tháng thôi. But this, if the patient wears the liner, it's really 6 months is done. It's very, very predictable. Very small rotation, spacing, intrusion with the liner, it's mandatory. Đúng răng, nhắc lại mình đúng răng, mình đóng khen thương, nó rất là dễ gọi là Simple case. Please start with stuff like this if you start in-house liner, because this you will have success. Okay. mà mình những cái này là mình rất là nên bắt đầu với đi học lại là vì mình chắc chắn là mình sẽ có thành công với nó 100% luôn. Ra như này. The case I like because this it was when we did a 3-module course for a clinic in Hanoi, and as part of the course we asked them to send us their case. So we were going to do one case for each clinic so they can check the process. And Dr. Viet remember at the first module they one clinic sent us 2 cases because they tried with in-house and it was not working, and they had attachment on every piece one attachment, and basically they were not able to do anything. And I look at the case and I say, oh, this case is very easy, space closure. I said, no, you don't need attachment that much. And here it was when they sent me the new scan 3 months later. And you see I have almost no attachment, a few attachment but not that much. And in 3 months we have a lot of change. Ở một mình thấy đây là cái ca của một cái hệ thống phòng khám mà đi học với bác sĩ Nicolas ở Hà Nội, thì trước đó họ đã cố gắng làm như nào rồi nhưng mà không thành công. Nhưng mà trước đó thì họ cố gắng đặt rất là nhiều động tác minh, giống như khi mà mọi người đang làm với Invisalign vậy. Mà thực tế những cái ca như vậy không có cần nhiều động tác minh, nên thành ra là mọi người thấy được là chỉ có vài động tác minh thôi, và đóng khe thưa và các di chuyển cái khớp cắn thì mình có thể giải quyết rất là nhanh chóng sau 3 tháng. 3 tháng thì mình có thể đạt được cái khớp cắn tốt như vậy, nó không có cần gì phức tạp cả. So I don't know why they didn't have a result in fact. This kind of case very, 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 very easy. Những ca như vậy, hai khe thưa xích đều như vậy thì rất là dễ đạt được kết quả tốt. And you see that, in fact, one canine I have an attachment, another canine I don't have an attachment, and overall there is two attachments, and I will explain you later on the part about attachment. Rồi mình có thể thấy những cái răng 23, 13 với lại cái răng 25 mình ha, mọi người chú ý cái phần cái đó, thì mình có thể thấy được cái lý do mà cái răng 13 có cái attachment và cái răng 23 không có attachment đấy, là mình nhìn ra thứ nhất là cái răng 13 nó rất là rộng rồi, thì nó sẽ không có một cái chỗ nào để mà cái hay nó bám víu vào hết. Còn cái răng 23 thứ nhất là mọi người thấy là cái phía gần thôi, nó có một cái cục lồi lên, cái cục lồi là cái chỗ để mà nó đẩy. Cái thứ hai là nó có khe thương, nên thành ra là cái khe thương nó sẽ giúp là cái khay nó công vờ hết rồi nó đẩy cái răng ra sai. Đó thì tùy vào từng trường hợp, tùy vào từng thể răng mà mình có cần làm tác minh hay không. Ví dụ như đặc biệt ví dụ như cái trường hợp cái nó tròn đều như vậy thì mọi người sẽ thấy được cái khay nó rất là khó ôm xếp. Còn những cái răng mà nó bóp cạnh thì nó sẽ giúp cho cái khay nó ôm xếp được hơn, mình đẩy được tốt hơn. Đó là những cái mà mình phải xem xét trong từng ca mà, chứ không phải lúc nào ví dụ như mọi người nói là di xa răng 3 cũng phải làm tác minh vì nó không có chỗ để nó đẩy, không phải. And the second case for Sunny was space closure. Sunny, you can see on the scan where they had attachment before, because I make them remove, say you remove all your attachment and you send them. They did the setup and I sent them, and all the production they did themselves, like the 3D print and the tray. And it was the same in 3 months. Like, if you have a case that can be done with a liner, you should not wait 6 months to have result. Like 1 month you start to see movement, 2 months you have usually kind of good change, and 3 months you must have at least 1 millimeter of movement. Okay?
Like you must have something like this, quite visible that something happened. Thế thì mọi người có thể thấy được những cái cha bóng tay thương cũng tương tự như cái đó. Thì mọi người có thể thấy được giống như lúc nãy em nói đó, là cái đạn 1-3 và cái đạn 2-3 nó cũng tương tự như vậy. 1-3 cái đạn căng bên, 2-3 thì không cần. Đó. Hay là cái đạn những cái cổ mà như cái đạn 3-3 đó, thì mình phải đặt vào căng bên cho nó chắc cố vì cái vấn đề nữa là đôi lúc nó di chuyển ra của mình nó nhiều. Đó. Okay, so then after the student of the 3D module started to post case, so that's one other case. Đây là một cái cha của cái hệ thống ở phòng khám hay là ở miền Bắc của mình đó, là một cái cha như vậy mình tự làm. That's really the kind of case you look for when you start in-house. When you feel at ease on simple case, then try to do something more complicated, but don't start very complicated right away. No, very, very happy. Good result. Những cái cha khác cũng tương tự như vậy mà khó hơn, có những rang sữa đóng theo thưa xếp đều. Okay, so what I want to speak about is understanding the limitation of a liner. The first step to success is not to start a failure. Okay. Đầu tiên là mình sẽ nói những cái cơ học như vậy. Đầu tiên là mình phải hiểu được những cái giới hạn của cái hệ thống cảm xúc là gì. So we are going to see predictable and unpredictable movements. Rồi những cái di chuyển nào là một trong những cái di chuyển mà dễ đạt được, những di chuyển nào di chuyển khó đạt được. No, but you understand me? I think I don't need a mic. I will do without the mic and my translator will. So what I want to speak is really understand the limitation you have of a liner. Okay, usually I have very fast result because when I start a case, it will fit very well with a liner. Okay. Cái này mình phải hiểu được giới hạn của lại luôn. Predictable and unpredictable movement. Những cái nào mà di chuyển dễ, tức là di chuyển khó. Okay, attachment and fourth point is really things which are specific to a liner and that usually you don't know. Thì những cái nào mà những cái gọi là những cái cơ học đặc biệt dành cho cái chuyển cảm xúc. And Đặc biệt nó không có trong những cái cơ học mặc cảm. And I will speak a little about the difference between thermoforming and 3D printed liner. Và mình sẽ nói về cái sự khác biệt giữa máy chuyển cảm xúc ép và máy chuyển cảm xúc lên. So first you have to understand the limitation. It's like braces. There is things with braces which are very hard to do, and other things which are very easy. A liner are the same. Like intrusion, very easy. Okay, extrusion, wow. Extrusion with a liner is horrible. Đó, thì mình nói đơn giản là đầu tiên là với lại liner là đúng răng rất là dễ, còn cái việc mà trồi răng thì nó rất là khó. So one thing I really like is I never trust advertisement, and I consider doing a course like an advertisement, to be honest. So I look at publication and I look what people can do with the system. Đó và mình sẽ không có tin những cái quảng cáo, và mình phải tự mình coi là cái gì mình làm được với cái hệ thống hay này. Okay. So I like to look at what people are doing with Invisalign because that's the best with the liner. So if Invisalign has trouble doing something, don't think you are going to do it in-house. Okay. Always assume you want to be like you will be kind of the same level, but it's very hard to do better than them mechanically. Có nghĩa là hiện tại thì mình phải biết là Invisalign nó cũng là số 1. Thành ra mình phải xem là mình đừng có coi là mình có thể làm hơn nó. Có thể cố gắng làm bằng nó thôi chứ mình không nghĩ là mình làm được hơn với Invisalign. So a study I really liked is they look at the amount of movement, not at the result, but they take the same kind of case, and the students at the university were doing some case with braces and some case with Invisalign. And with Invisalign is the teacher who does the clean check, in fact, at the university. So it means that the clean check was done by somebody who knew how to use Invisalign. Okay? So they did the same case, and after they just measure, not if the result was good or bad, but basically how the teeth move, what quantity of movement you get. Đó thì cái này là để so sánh một cái bài báo về cái việc mà mình di chuyển răng nó khi cái cảm xúc và cái mắc cài. Thì cái những người làm trong trường đại học là làm cái những cái ca này thì cho thấy được sự khác biệt của mắc cài và Invisalign. So here is the number of cases. Okay, so higher you go, the more cases you have.
and here is the quantity of movement. Okay, and so it means that if you have a lot of case who move between 2 and 3 millimeters, you are going to have a bump here. Okay, and what you see is you have Invisalign, the peak is this one, is this one, is this one, is this one, is this one. So basically with Invisalign, almost all the case they move less than 1 millimeter. Đối với Invisalign thì một có tất cả các ca là được di chuyển dưới 1 mm hết. With braces, a lot of cases they don't need to move that much, but like they have case where they move 2, even 3 millimeter. Okay. Với tất cả thì rất là nhiều ca thì di chuyển được nhiều hơn 3, 4 mm luôn. And with Invisalign, they have, in fact, they don't have that much case where they reach 1 millimeter. Okay. Hầu hết thì Invisalign thì đạt được di chuyển 1 mm thôi. Okay, and torque is, you see that torque, in fact, they do 3 degrees of torque most of the case, whereas with braces, sometimes they go to 20 degrees of torque. Thì với cái việc mà Invisalign đó thì hầu hết là chỉ di chuyển tọt khoảng tầm 3-4 độ thôi. Còn với mắt cài thì mình có thể thấy là có thể tọt từ cả 20-30 độ luôn. The part where I told you be careful about advertising, because in fact with Invisalign they have some case where they get around 10 degrees of torque. Okay, so they will show you this case, but the majority is around 2 and 3. Thì mình có thể thấy là rất là dễ mình có trên Facebook có thấy những cái Invisalign rất là thành công, nhưng mà nó gọi là cái việc mình có thể là chỉ có 1 hoặc 2 ca thành công như vậy thôi. Còn tất cả các ca còn lại có thể nó có vấn đề, nhưng mà người ta chỉ đăng cái ca thành công thôi. So it means if on your clean check you see a lot of movement on the incisor like 3 millimeter, it's probably not going to happen. And me, when I evaluate a case for a liner or for braces, I really, because I do a simulation for all my case, I really just look at this quantity of movement and I know, okay, this aligner can do, I mean, you can do everything, but I want to last between 1 and 2 years, no more than 2 years, okay? And if I see, like when I did the students and their case, I say, oh, it's 1.5 millimeter, yeah, can do. Đó là khi mình làm khay ấy, thì mình nên xem cái mức độ di chuyển răng của mình là bao nhiêu. Nếu mà nó nhiều quá đó, thì mình phải cẩn thận, tại vì có thể là nó sẽ không được hiệu quả và nó không được kinh tế lắm. Nên là mình cẩn thận cái đó. Another thing is total desalization. So yes, you can do it with a liner, but me after, for economic reason, I try to do it another way, and it's because of study when they look at it. Rồi ví dụ như về những cái visa toàn hàm á, thì mình có thể làm được với khay chỉ là trong phút rất là dễ, nhưng mà mình cũng cẩn thận về cái làm in-house thì nó ảnh hưởng đến mặt kinh tế. And basically, when you look at the study where they try to do desalization with a liner, you are going to find, like what I show you, you always have some case where you have a lot more movement than the normal. So you are going to have either case reports where it's just a case report, or you are going to have case where they don't tell you about the angulation of the root. Basically, you don't know if they just tip. But the case where they look at everything, you are more around 1 millimeter. 1 millimeter is safe, you can do it. More than 1 millimeter, you start to have trouble. Okay? Đó là mình sẽ xem hơn là một cái những cái di chuyển dưới 1 mm thì gần như không có vấn đề gì cả. Còn ở trên đó thì có thể có vấn đề. And they say, please prove me wrong. Like, yeah, you did 3 millimeter on all your case, send me, because my experience is, even with braces, desalizing 3 millimeter is not that easy. It takes quite a lot of time. But after you can do it. I mean, if you want to do it with a liner, you can do it. You have a system to transmit force. The teeth are going to move. What I don't like is more how much you are going to have to work in the lab for making it happen. Coi là với cái di chuyển răng nhiều hơn nữa. If it's with Invisalign, you pay. Kinh tế nữa. Tại vì khi mà mình di chuyển răng với in-house là tất cả mọi thứ mình phải làm hết và cái lab của mình phải làm. Cho nên là mình nghĩ là hiệu quả kinh tế, hoặc là thời gian ngồi trên máy, cái công ty của mình nó có đáp ứng được hay không. Đó là mình cẩn thận những cái đó nữa. Nếu mình có một đội ngũ nhiều người là ok thì không vấn đề gì cả. Nhưng còn nếu là như là Invisalign mà mình có thể thấy có những cái ca mà 6-7 mình có thể define mình chỉnh sửa tới 2-3 lần, nhưng mà mình chỉ cần coi là cái đội ngũ của mình là mình có thể tự di chuyển cái trăm mấy hay đó hay không. The issue is not only that if you do in-house, you have to do the digital work, but you have to evaluate. It takes kind of a long time on the chair.
Okay, so you end up in a case where you can do it, but at the end, when you look at your amount of time you would have been better just doing one case with braces, and you would have made more money, and it makes no sense. Okay. So predictable and unpredictable movement, that's really the most important part for you, because you want to have a case with only predictable movement. Bây giờ mình sẽ xem coi, mình phải coi xem xét coi là cái di chuyển nào nó dễ xảy ra, nó dễ đi, còn những cái nào thì nó khó đi. And when you have an unpredictable movement, you want to know it. Like me, when I have case where I have something I know is hard, I tell the dentist, I say, okay, you have to warn the patient that this part specifically, we may have a trouble with it. Đó thì khi mà mình có một cái ca đó, thì mình làm cho, ví dụ như mình có thể là mình làm cho một bác sĩ khác chẳng hạn, thì mình phải nói họ là cái ca này là những cái di chuyển này là di chuyển khó nè, mình phải chú ý những cái đó. Yes, they send me because okay, nice. We have a case where we do aligner and braces for uprighting the posterior sector and aligner in front, and they send me the pictures. Thank you. Yeah, because I work with dentists who sometimes they are not very good with braces, so I like things to be very predictable. So what you really want to do is tipping, aligner just do tipping, not very well. Small rotation with aligner, you will have no trouble most of the time. Spacing is good, spacing very good. Crowding is good because to solve crowding you just push a teeth usually. Okay? And intrusion and big long teeth. When you see a patient with big long teeth, you know like the plastic will have a lot of, it's very Đây là những cái di chuyển răng mà mình rất là thích. Thứ nhất đó là tipping. Mọi người có thể thấy là tipping là cái di chuyển thân răng không á, nghiêng răng á, thì thành ra là nó rất là dễ. Mình có thể đẩy nó nghiêng ra, nghiêng vào, nghiêng tới, nghiêng lui, rất là dễ nha. Rồi những cái di chuyển xoay mà xoay nhỏ thôi, xoay vừa thôi, không có quá nhiều. Rồi những cái khe thưa, thì khe thưa để mình nói rồi, nó có thể bao phủ khe thưa đó, nó di chuyển ra nó đóng khe thưa rất là dễ. Rồi chen chúc thì nó cũng chỉ là những cái chen chúc, thì mình cũng là nghiêng răng cái kiểu để xoay răng cái kiểu để mà mình giữ chen chúc đó. Lúng răng thì mình thấy là cái răng của mình như vậy, là khi mình lúng á, lúc nào nó cũng có cái cạnh trắng hết để mà mình lúng xuống, lúc nào cũng có cái cạnh trắng để mà cái khay nó đẩy cái răng lúng xuống hết, nên là nó rất là thích. Đặc biệt là những cái răng to, những cái răng cửa to, dài, bự, đó là những cái đó là di chuyển rất là dễ. Còn những cái răng mà to, thân răng mà nó ngắn á, cái việc đó là rất khó di chuyển với lại là. Okay. Aligner, really what you don't want to do is uprighting is to measure movement, and root torquing, big rotation, moving small teeth, and extrusion. If you see any of this, it's bad. Đó là những cái này là những cái di chuyển khó, di chuyển được nhưng mà nó sẽ khó khăn hơn, như là di chuyển chân răng này, tọt hoặc là di chuyển gần xa như Hồng Ngoan nói. Những cái xoay rất là lớn, xoay rất là nhiều. Những cái di chuyển răng nhỏ, có là những cái răng mà nhỏ đó không có cái chỗ để mà nó đẩy vào, và cuối cùng là trồi mọi người có thể thấy là cái răng lúc nào nó cũng thẳng băng như vậy hết, không có cái chỗ để mà lại nó đẩy xuống. So really tipping, you don't even have to think about it. You almost get 100% of the movement, very easy, tipping will work. And if you see in-house aligner case on social media, sometimes I see some, it's not too frequent. Usually it's only tipping, it's tipping case. Basically you look at the movement, oh it's only tipping, of course it's wrong. Nếu mà những ca mà chỉ có nghiêng răng không thôi á, thì rất là bình. Hầu hết thì nó di chuyển được 100% như mình lý. Okay. Rotation. So rotation is predictable if you have a surface to push, if you have the good axis of the root, and if you don't underestimate the quantity of movement you have to do, the quantity of rotation, because with braces you just put the wire and it will rotate. With a liner, if you have to do one aligner for 1 or 2 degrees. Nếu mà cái xoay răng thì sẽ rất là dễ xảy ra nếu mà mình có cái chỗ để mà cho cái máy của nó đẩy cái răng. So one of my first case, which in fact the kind of stuff you see on social media, it was for the daughter of my boss, and we just aligned the lower. Okay? But the point is, 31 at 10 degrees of rotation, and in fact we did 10 tray, and the last 4 steps, the last 4 tray was only for 31.
Whereas when you look at it, you know, it does not look like 31 is the most rotated. Okay? For a small movement. Khi mà mình làm những cái xoay răng mình phải cẩn thận, là mình rất là khó để mà tiên đoán bao nhiêu cái mức độ xoay của mình. Đến lúc nào mình cũng phải lên phần mềm, mình xem xét kỹ coi nó xoay bao nhiêu để mình có thể ra được cái thời gian và số lượng xoay cho bệnh nhân. Chứ rất là nhiều ca mà mình không để ý thì mình nghĩ là nó xoay không có nhiều. Thực tế là lên phần mềm mới biết là nó xoay nhiều thì nó sẽ kéo dài hơn và nó tốn thời gian hơn bệnh nhân hơn. So usually when I do a simulation, the first value I look at, no, because you have the quantity of movement, is the rotation. I want to see, okay, which teeth rotates the most. Like 30 degrees you can do in 6 months usually. For me, I know if I have 30-degree rotation, usually it will take around 6 months. Okay. So if I see more than like 45 degrees, I say, wow, 45 degrees, perhaps we have to use an auxiliary or something. Okay. So here, if I have more than 20 degrees, or if it's premolar canine, I usually, I will tell the dentist, use segmental, do something like this. Okay. Với những cái răng mà xoay nhiều quá thì mình phải nên coi xem xét kỹ hơn, là có thể là mình sẽ cần phải làm những cơ học như vậy để mà đảm bảo về cái mặt hiệu quả và về mặt kinh tế. Đặc biệt cho những cái răng khối nhỏ thì mình thấy cái răng khối nhỏ đó, nó tròn quay, nó sẽ rất là khó xoay, nên là ta có thể là mình sẽ làm một cái aligner, mình đặt cái aligner lên trên, mình gắn ba cái mắt cài như vậy để thẩm mỹ mà nó hiệu quả rất là nhiều, không cần phải sử dụng quá nhiều hay. So this is very easy. You don't see this so often with Invisalign because in fact with Invisalign it's a little complicated to do. It's not, the system is not designed for this, but with in-house it's very easy. So what I do on the scan is I increase the size of this teeth so that when you do the aligner, the teeth have space to turn. And now what I do will be to tell the dentist, you want the braces first and you send me the scan after. Because this way the technician knows exactly how to cut the tray. Okay? Nói thì cái này là mình sẽ thấy với Invisalign những hãng cây khác sẽ rất là khó làm. Còn với cái cây chữ này của mình, những gì mà nói cái lợi của mình đó là mình có thể tự thiết kế cái cơ học của mình. Ví dụ cái năm số 5 đó mình làm to lên cho mình để mà làm hỏi cái cây ra mình gắn mắt cài. The way they do this with Invisalign, they will put button and power chain. Okay? Với Invisalign thì họ sẽ gắn mắt tông và mình dùng khung chuỗi. So the trouble, I don't like button and power chain that much because when you use button and power chain, in fact you squeeze the teeth together, so it makes the rotation more difficult. Whereas when you use braces and wire, the wire do a kind of expansion and open space for the rotation. So Với cái khung chuỗi với lại mắt tông đó là nó sẽ kéo những cái răng nó thích với nhau, nó làm cho cái việc mà xoay nó khó đi. Còn với cái này thì nó sẽ làm cho giống như một cái kiểu nông rộng bự ra vậy đó, thì nó sẽ làm cho cái cung răng nó sẽ dễ xoay cái răng hơn. but advantage of in-house is basically when I have rotation of the canine like this, I say, wow, rotation of the canine. It will be complicated. So what I tell the dentist is, okay, warn the patient that perhaps we need a button and a power chain. In the line, but we start without anything. We start to move it with the aligner because sometimes it works very well, but sometimes it will not move at all with the canine. It's very hit or miss. And here it worked, but how long do you think I needed to do the rotation with the aligner? Just from here to here, how many Với months? cái răng xoay này thì thông thường là mình cũng khá là khó, đặc biệt là với những cái răng nanh đó, thì mình sẽ nói cho bệnh nhân là có thể là mình cần mất tông, nhưng mà ca này thì mình thử là mình làm không mất tông trước, còn người nghĩ là từ đây sang đây là hết bao nhiêu lâu. The incisors were aligned very fast, and basically on the last tray we just for the rotation of the canine. So Còn mình nghĩ cái răng nanh nó xoay hết nhiêu lâu. Nó bắt cài nó nhanh lắm rồi, if it was braces, it's 3-4 months and it's done. 3-4 tháng cái gì đó, mới bắt cài rất là nhanh. With the liner, how much do you think between these two sets to scan? Với aligner là cái răng nanh mình có răng rất là khó xoay, mình nghĩ nó xoay hết bao nhiêu lâu. Lâu rồi, 6 tháng. Mình Yeah, 7 in fact. 6 tới 7 tháng. But the point is, for the last 3 months, the tray is only for the rotation of the canine. Có là với cái ca này 3-4 tháng cuối cùng là chỉ dành để mà xoay cái răng nanh này thôi. It's only for this. It's the only thing we are doing. So the patient is very happy. You are going to tell me 7 months is not that long. But the point is, when I do my setup, I know when I see this case, I know that 50% of the work will be only for rotating this canine.
Okay? And I also knew there is a chance that in fact the canal will not react well because I had case where they release, they don't move. Then I was okay, you have a backup option and you explain to the patient at the start, perhaps we need to put a button on this canal and two buttons and a power shunt to help the rotation. Okay? But here it's really a good case where, yeah, 50% of the aligner it will be only for moving the canal. So you see the rotation is really an issue with the liner. It's not something that is super efficient. Đó, cái này là mình có thể nói là những cái trang thì mình làm được hơn, nhưng mà phải biết là với lại nó sẽ khó hơn khá là nhiều. And if you want to compare the power of fix and like here it's even worse. Okay, and here it was 6 weeks. It was the first case I did in Vietnam when I came to work with Dr. Viet and then the first time. It was FO. I wanted to go liner to show them that it was working, but I was this premolar very complicated. So we started by bonding lingual braces in house one wire, and after you see the difference of quantity of movement between the two systems. Okay. Đó, cái này mình thấy những cái ca như vậy thì nếu mà mình làm mắc cài hoặc là mắc cài mặt lưỡi á, thì nó sẽ hiệu quả hơn rất là nhiều. Vì ở đây nó rất là nhiều răng xoay, nên thành ra cái việc mà mình làm thay cho những cái ca này sẽ không có hiệu quả, và đặc biệt với những cái răng mà như răng cối nhỏ như vậy á, nó sẽ rất là khó để mà xoay được. Nên thành ra những cái ca này mình sẽ phải suy nghĩ là kết hợp thêm mắc cài mặt lưỡi hoặc là mắc cài mặt ngoài ở đằng sau để mà nó hiệu quả hơn cho cái việc mà điều trị của mình, chứ không nên cố gắng hoàn thành 100% làm như vậy. And if you do a course on Invisalign, premolar rotated like this, and you okay, you put something, you cannot do it with the liner only. It's really almost impossible. Okay. So ingression, it's very hard with braces. In fact, ingression is so hard that for a long time we were thinking it was impossible. Then we discovered, in fact, we can do ingression with auxiliary wire on the upper, and after we discovered we can do on the lower. But for a long time it was considered you were not doing ingression, you were doing egression of the teeth next to them. But with the liner, it's a beginner you do ingression. Đó. Cái này là cái lúng răng mọi người ha. Thì với cái lúng răng này thì mình có thể làm được với liner rất là dễ, giống như mình đã nói từ trước giờ rồi, chứ nó không có khó như là mắc cài của mình. Okay, wait. Sorry, because I really want to make panoramic. Okay. So very example case, like let's say you just want to have in-house for simple case. I'll say with a liner you can use in-house very nicely for doing ingression, for doing preprosthetic. Đó. Cái này là một cái mà rất là đơn giản cho mình và nó rất là thoải mái, cũng giống như là dễ chịu cho bệnh nhân hơn của mình ha. Cho nên mình thấy là thông thường rất là hay gặp cái trường hợp là mình cần phải lúng răng trước khi mình làm im lên hoặc là mình làm chụp hình. Đó thì với cái này thông thường mình hay cắm kít, hoặc là đặc biệt với là cái răng ở răng hàm dưới á, như cái răng năm đó thì rất là khó. Nên là với những cái ca như vậy thì mình làm với aligner nó rất là dễ. Mình lúng cái răng 6 ở trên, ở dưới, hoặc là mình lúng cái răng 5 như Here it was a case from a dentist in Ho Chi Minh, and she wanted me to include 3 teeth, so the molar, and the premolar. Đó, mình thấy là bác sĩ khác lựa chọn là muốn đúng 3 cái răng nha. And it was 2 months with the liner. It's very predictable. Đó là khoảng 3 tháng với aligner, rất là dễ tin đoán được. And now she's slightly more complicated because she also discovered, it's simple, I just bond attachment, I give the braid to the patient, and it's good. Đó mà mình có thể thấy mình sẽ đặt hai cái attach bên hai bên để mà nó cái nail hai cái, chứ nếu mà không đặt attach bên hai bên đó thì thì lúc mà mình lúng lên là hai bên sẽ bị bật ra ngoài, thành ra mình sẽ đặt hai cái attach bên hai bên để mà mình giữ hai cái răng hai bên lại, và cái răng bên dưới, cái răng bên giữa nó sẽ có một cái lực bị đè nén xuống để mà nó lúng lên, mình bắt buộc phải đặt hai cái attach bên hai bên rồi ha. So after uprighting, torquing, and distal mesial rupture, in fact, these aligners are very bad. Like even the best one they can do is torquing of the anterior teeth, and if you saw the study, usually you get 2 or 3 millimeters, 2 or 3 degree of rotation, not much. So the thing is, these 3 movements, mechanically they are exactly the same. It's just that because we do orthodontic with braces. With braces, you don't do it at the same time, but mechanically it's the same. The crown, the center of rotation is at the level of the crown, meaning the crown don't move a lot, and the apex of the root move a lot. Okay? So it's just that when you do it with braces, the major distal or change of formulation, you do it during the leveling phase usually. Okay? The uprighting, you do it after with an auxiliary after having a
treatment, either with auxiliary or by manning the wire. But mechanically, it's the same thing. Cái này thì mọi người thấy đó là cái di chuyển tọt răng, di chuyển chân răng ha, là mình nó sẽ ép cái tiếp pin, là cái này là tiếp pin là chân răng di chuyển tối thiểu, thân răng di chuyển tối đa, còn cái này là thân răng di chuyển tối thiểu, chân răng di chuyển tối đa, thì nó sẽ rất là khó với cái việc mình di chuyển cái khay, vì nó không có cái chỗ để mà nó đẩy vào. Đặc biệt á, là với cái tọt này á, mà khi mà mình làm cái khay chuyển nha ép á, nó rất là khó, thì mình có nói rồi, cái lực ép lên nó sẽ như vậy. Thì khi mà lực ép nó như vậy thì những cái răng mà mình bị chìa, cái răng cửa trên thường nó có cái trục răng như vậy nè, thì cái vùng cổ răng nó thường sẽ rất là mỏng, nó rất là mỏng khi mình ép. Còn với cái khay in nó sẽ rất là tốt vì hầu hết cái độ dày nó sẽ gần như là như nhau. Còn với cái khay ép lúc nào cái cổ răng nó cũng sẽ mỏng hơn rất là nhiều, tại vì cái lực ép nó sẽ không có vòng qua được chỗ đó, nên thành ra là nó bị mỏng, cái đó nó khó tạo ra cái việc mà ấy, nên thành ra là mình hay cần làm thêm cái attachment âm, cái bowl bridge mình nó tọt vào. Còn với khay in nó sẽ tốt hơn, còn cái di chuyển gần xa thì khay in khay ép nó đều như nhau. Khay in nó thì fit hơn, tuy nhiên là nó không có cái chỗ để mà nó di chuyển, thành ra mình sẽ phải cần những cái attachment để mình di chuyển nó. So you have already told us that tipping is very easy for the aligner because the aligner can only move the tip on a small range, okay? And it's not very efficient. It's not like the wire which is here all the time. So when you do tipping, you move the crown a lot and you don't move the root a lot. It's very easy with the aligner. When you try to do torquing or measure distance angulation, it's the opposite. The crown almost not move, okay, and the root move a lot. And aligner, because of the way they work, are very bad at doing this. Đó là lý do tại sao mà mình rất là khó di chuyển những cái răng đó, nên nó không có cái một bề mặt để mà nó đẩy cái răng của mình. So like for example, this was when I started in house and the patient she wanted to solve the posterior, and of course she was abroad, meaning she was coming like I don't know, like not very often. If you try to do this with a liner, you would have to have different phase, you would have to have different attachment because first you have to upright, after you have to try to bring the teeth forward. It will be very difficult. With braces, it's really like you just put the braces in place, you put your wire and you wait. Nói cái này về bệnh nhân muốn đóng cái khay cưa này lại, về lý thuyết thì làm được aligner mình ha, nhưng mà sẽ rất lâu và rất là nhiều khay, thành ra mình nên làm với lại cái mắc cài đơn giản hiệu quả hơn, nó nhanh chóng hơn rất là nhiều. I just do a retainer on the anterior. You do a fixed retainer for the anterior. She had an implant, so I know nothing will move. You put your braces, you put your wire, and come back to see me every 4 months when you come back home, something like this. And this is very predictable. Same here. The patient, she wanted to this is finished now. I didn't take picture last time. I really happy. But she wanted to open the space for a bridge or an implant and to align the posterior. I told her, closing the space very easy. You have the date here. Yes, it was 3 months. It was less than 3 months. You say you have the date on the picture. And you have the months here, the 5 and the 8. Đó, cái này mình có thể kết hợp ha, những cái phức tạp mình nên kết hợp. Cái răng phía trước á, thì mình sẽ làm cái khay, còn cái răng phía sau á, là mình làm cái khay nó mở ra để mình gắn vào cái mắc cài phía sau, mình vừa dựng trục cái răng sau lên, mình vừa đóng cái khay cưa răng trước lại luôn. Nó kết hợp cả hai bên, điểm mạnh của cả hai bên để mà mình di chuyển cái ca tốt nhất có thể. Okay. And so with the aligner, this part I know very predictable because you have space to close. The aligner will push the teeth together, it will work very nice. But uprighting the molar, no, we put braces on top. Okay, that's predictable. And it took, for uprighting the molar with the braces, wait, it took more than 1 year. So if I had done tray, it would not have been as efficient as the braces. It would have taken forever, and it would have had a lab bill absolutely phenomenal. And also for the patient, like this, you don't care because the braces are at the back, so no trouble. Đó, cái này thì mình gắn mắc cài phía sau mà, nhưng mình đâu có ngại cái vấn đề của bệnh nhân đâu. So one case, wait. The new one. So here the patient wanted to close his space. So when we did the simulation, the only way to do this was to remove the premolar because he did not want full treatment and to close the space with braces. So we put a layer on top, okay,
and we move the teeth forward. So this is very, very easy to do. Đó, cái này thì mình có thể là gắn bắt mình mổ cái răng nam đi ha, xong mình kéo đóng phẳng cái răng số 6 lại, nhưng mà với mình kết hợp với bắt cài, chứ mình không thể nào mình làm cái khay hoàn toàn được. So the only trouble is the guy is a singer, and so here you see first he moved very slowly, and here I don't see him for 6 months because he was doing a competition on TV and he wins the competition. So for 6 months he was super busy, and when he came back, basically, everything moved at one time, but not exactly like I was planned because he did not have the X-ray. But the point is, after on this step, we move back for full aligner. Okay, and this is I saw him yesterday. Ca này là ca của No, the day before yesterday. And now we switch to full aligner and 6 tháng mình đừng có quay lại. 3 months. Here it's 3 months. Đóng cái thưa. The first 3 months. It's a G-Sol for the one knowing. Đây là chơi son của anh trai C2, không biết mọi người có biết không? He's very nice. No, he has a pink hair. And here it's my wife because she cooked cookie and she's a fan of G-Sol, so I give the box to G-Sol. He takes a picture with the cookie and she was super happy. But the point is, because you had a lot of clinics who were willing to do treatment for free for him just for advertisement, but he did not want braces, and nobody wanted to touch this with Invisalign alone. Okay, because they knew aligner are very, very bad at moving molar forward. But if you do like this, he can sing, he's completely invisible, he's very comfortable. The time on the lab for us is very, very low. Because basically at the end it was just we were doing passive aligner just to keep everything in place, and now after 3 months it's almost finished. I did last series I did 2 months, and I did in fact 3 months of overcorrection because I'm not sure when he can come back. So I told him you have 1 month window to come back to see me. But this worked very, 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 very nicely, and more important, it's predictable. You know G-Sol? Yes? You know G-Sol? You don't know G-Sol? Okay, so because my patient, I have a French torquing and rotating a lateral incisor, so as I told you, yes, you can do it. But the thing is, for doing this, so I had to take CBCT. Once again, people tell you, you can do it with a liner, but when you have a case where you do it, they say, no, you did not really do it. Okay? But for doing this, where we move the apex 3 mm, it was 6 months of trade. So yes, you can do it, but it's not really it's like the rotation of the canines. It's not the most efficient movement, and this with the liner is, so good. But with braces, you would say no, with braces is nothing, you put a torquing spring, and you wait, and you get it, there is nothing special, like torquing spring, it's 5 minutes on the chair, it's done. Okay? So it's not that you cannot do it, it's always a question of, does it make sense economically? Cái này thì là di chuyển tọt mình ha. Same, major distal, I have done it. It was one of the first cases I did in Vietnam. And here I don't need attachment, I did the first series. After 6 weeks or 2 months, we take a periapical. We see there is no change, so I design new attachment, I change the quantity of movement, and then we add it. Okay? No, yes. No, is it right? I could not take by in clinical. Okay. Well, just with the liner you can do it, but to do this 4 months. Malfunction. What happens when you sing too much at karaoke? Thì không phải mình lên cụ thể thì mình nói về cái di chuyển tọt. So okay, so Cái di chuyển tọt đó là với bắp cài á thì nó rất là dễ, nhưng mà với cái khay thì mình có thể thấy là mình di chuyển tọt, nhưng mà nó tới 6-8 tháng rồi, nên thành ra là nó hiệu quả nhưng mà nó không có kinh tế lắm. Đặc biệt là với cái những trường hợp mà mình di chuyển nhiều răng á thì nó rất là khó, cái này chỉ là một răng thôi. So sometimes I have to do like medial movement, but it takes long time, it's very limited, like you are not going to do 20 degrees, and you are never sure it's really going to work. And just to compare, so both cases is 4 months. Both cases is 4 months. But